Hello các bạn. Hôm nay Kinh Mèo Hay xin phép trao đổi về cách thực hiện các cái phép tính trừ các bạn. Các cháu mới học rất là ngại làm cái tính trừ, nhất là tính trừ có nhớ. Về cái phương pháp thông thường á, khi làm các cái phép tính trừ thì các cháu nó trừ ngược. Ví dụ có 12 đơn vị trừ cho 3 thì lúc đầu các cháu nó sẽ đếm lên tới 12 đơn vị, sau đó nó trừ ngược lại bớt 3 đơn vị, rồi các cháu nó đếm cái số que tính còn lại thì nó sẽ ra kết quả. Đó, thì vấn đề là cái phép trừ lớn nhất á, chính là cái số 18 trừ 9. Thì đôi khi các cháu nó không có đủ que tính để mà trừ, cho nên các cháu thấy ngại. Vậy thì chúng ta có thể dùng cái bàn tay để hướng dẫn các cháu. Trên mỗi ngón tay này là chúng ta có 4 số. Và riêng cái ngón cái này, nếu cần lấy 4 số, lấy từ đây 1, 2, 3, 4 là vừa có đủ 20 cái que tính ở trên tay. Cho nên nếu các cháu nó biết vận dụng phép đếm trên bàn tay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Biết vận dụng cái này thì các cháu nó sẽ làm tính trừ rất là nhanh. Ví dụ ngay cái bài mà 20 trừ 4 chẳng hạn, bớt ngón gọn hơn còn 16, 20 trừ 8 gọn hơn, ví dụ vậy. Hoặc là 12 trừ 3, đây có 12, trừ bớt 3 thì ngón này còn 1, cộng 4 là 5, với 4 nữa là 9, ví dụ vậy. Đó, thì nếu mà chúng ta chịu khó chỉ cho các cháu nó vận dụng thành thạo 20 số đếm trên một bàn tay thì các cháu không còn ngại làm tính trừ nữa. Cách thứ hai là chúng ta hướng dẫn cho các cháu chuyển những cái phép tính khó, tính trừ khó sang thành những cái bài tính đơn giản. Ví dụ như thế này gọi là bài tính khó nè. Đây là một trong những cái bài tính trừ khó, vì nó là một cái bài tính gồm liên tiếp những cái phép tính có nhớ. Thì cái này là thuộc loại thẻ bài khó nhất. Vậy thì bây giờ làm sao chuyển nó trở thành cái bài tính trừ dễ nhất? Chúng ta hướng dẫn cho các cháu cái cách biến từ một cái phép tính trừ khó nhất thành một cái phép tính trừ dễ nhất. Đơn giản thôi các bạn. Số này nè, chúng ta trừ đi 2 thì ở dưới chúng ta cũng trừ đi 2. Kết quả sẽ không thay đổi. Như vậy thì để làm được cái phép tính này, các cháu nó phải rành số đếm 999, 1000, 1001. Như vậy thì chúng ta khi trừ 2 thì con số này nè, nó sẽ còn lại là 999. Và số ở dưới, số bị trừ, số trừ 786 trừ 2, nó sẽ còn lại là 784. Lúc này phép tính này đã trở thành phép tính rất là dễ. 9 trừ 4 còn 5, 9 trừ 8 còn 1, 9 trừ 7 còn 2. Và kết quả của phép tính này nó cũng bằng cái kết quả của phép tính này, bằng nhau hoàn toàn. Thì tương tự như vậy, chúng ta có một cái bài tính ví dụ như 2003 chẳng hạn, trừ 1875. Đó, nó tương tự như vậy. Thì các cháu phải nhận diện cái cách nào để chuyển cái số bị trừ này thành có nhiều số chính nhất có thể. Thì rõ ràng trừ 4 ha, rõ ràng trừ 4 thì sẽ có được số 1999. Và dưới trừ 4 thì đơn giản rồi, sẽ có được số 1871. Đây là phép tính trừ. Kết quả sẽ giải quyết được rất là nhanh. Như vậy là kết quả sẽ có là 128. Kết quả này nó bằng kết quả này. Rồi, đây là hai cái ví dụ đơn giản để minh chứng cho cái phương pháp là có thể chuyển một cái phép tính trừ cực khó thành một cái phép tính trừ đơn giản qua việc thực hiện một phép tính trừ trung gian. Cái này thì sẽ giúp cho các cháu là nó đỡ ngại toán trừ hơn. Cái phương pháp vừa rồi có thể coi đó là cái phương pháp chuyển một bài toán trừ
có nhớ thành bài toán trừ không nhớ. Rồi phương pháp thứ hai để giúp làm toán trừ cho nó dễ, chúng ta cũng có thể hướng dẫn cho các cháu một cái cách đơn giản để thực hiện cho nó hiệu quả. Ví dụ như phép tính này thì thông thường thì chúng ta sẽ lấy 4 trừ 8, không được mượn 10 bên số 2 này nè, mượn 10 phía bên này qua thành 14 trừ 8, đó mới bằng 6, trả 1, 4 trừ 3 bằng 1. Đó, thông thường cách làm là như vậy. Và rõ ràng chúng ta gặp khó, đã số 4 nó nhỏ hơn số 8, trừ không được, phải đếm ngược là một cái khó rồi. Sau khi mượn 10 thành 14 trừ 8 thì nó vẫn là một cái số ngược, tức là số bị trừ. Hàng đơn vị của số bị trừ nhỏ hơn số trừ, cho nên trừ cảm giác rất khó. Thì thay vì cũng mượn nhưng ta không cộng vào cái đây, 4 trừ 8 không được, mượn 10. Nhưng mà thay vì làm một cái phép tính cộng là thành 14, tức là cộng vào với 4 cho thành 14, thì chúng ta đừng có cộng trước. Thì chúng ta không nên cộng trước mà trừ luôn rồi mới cộng. Thì chúng ta sẽ thấy là cái bài toán nó đơn giản hơn rất là nhiều. Đó, ví dụ 4 trừ 8 không được, mượn 10, 10 trừ 8 bằng 2, 2 cộng 4 bằng 6. Ta trừ xong rồi ta mới cộng. Mượn 10 xong là lấy con 10 đó trừ luôn. Vì 10 mà trừ bất kể một số nào từ 9 trở xuống thì cũng sẽ rất dễ. Rồi trừ xong mới cộng ngược lên số 4 thì nó đơn giản hơn nhiều. Là sau khi mượn xong rồi cộng vô với số 4 thành 14 rồi mới trừ 8, phức tạp hơn nhiều. Đấy, trả 1, 4 trừ 3 bằng 1. Phép tính rất đơn giản. Hoặc là một cái ví dụ nữa, 52 trừ 19, 2 trừ 9 không được, mượn 10, 10 trừ 9 bằng 1 cộng 2 bằng 3, đơn giản hơn nhiều. Trả 1, 5 trừ 2 bằng 3. Đó, cái nguyên tắc của cái bài toán này là như vậy. Mượn trước 10, lấy 10 trừ trước rồi mới cộng sau. Còn theo nguyên tắc thông thường thì mượn 10 xong là cộng trước rồi mới trừ sau, cho nên nó sẽ rất khó khăn. Đây, ví dụ 3 trừ 8 không được. Đó, ví dụ 3 trừ 8 không được, mượn 10, 10 trừ 8 bằng 2 cộng 3 bằng 5, 2 trừ 2 hết. Rồi thêm một cách nữa, cách này cũng cực kỳ đơn giản, nhưng mà nhiều khi chúng ta không để ý, rồi thành ra các cháu nó không để ý. Đôi khi các cháu nó không để ý rồi nó tự gây khó. Mà thực ra nếu biết cách thì các cái phép tính đó rất dễ. Có nghĩa là cái phương pháp này có thể gọi là phương pháp trừ hàng chục và hàng trăm cùng lúc. Ví dụ chúng ta có một phép tính là 350 trừ 45, thì theo cái cách thức, theo cái thói quen thông thường, bắt đầu cứ lấy 0 trừ 5 không được, mượn 10 rồi vân vân, trừ nó lòng vòng. Dĩ nhiên là nó cũng ra kết quả. Nhưng nếu những cháu nó có tư duy nhạy bén thì nó sẽ nhìn ra ngay, lấy luôn 50 trừ 45 và nó còn 05, hạ 3 xuống, tức là trừ luôn. Thế này 50 mà trừ 45 là nó còn 5, 05. Nó nhẹ nhàng hơn là bây giờ lấy 0 trừ 5 rồi trả, rồi bắt đầu 5 trừ vân vân. Đó. Hoặc là chúng ta có một cái ví dụ khác, đó, 2420, ví dụ vậy, và trừ ví dụ vậy. Ví dụ cái số chẵn để cho chúng ta dễ hình dung. Chúng ta có phép tính là 2420 trừ cho 380. Thay vì phải đặt trừ từ từ thì chúng ta nhìn vô tổng thể luôn, 420 trừ 380. Đó, và nó bằng 40 luôn. 22 xuống. Rồi, một phương pháp tiếp theo.
Trên kinh cũng có đề cập rồi, tức là đối với những số nhỏ hơn số 5 mà trừ cho số 5 thì chúng ta chuyển thành cái phép cộng luôn. Đó. Ví dụ 14 trừ 5 đối riêng với cái số 5 thôi nha, thì khỏi phải tính toán gì hết, cứ lấy 4 cộng 5 luôn, chuyển thành phép cộng, lấy hai số này cộng với nhau và trả nhớ cho số đằng trước 1. Vậy là 3 trừ 2 còn 1. Vậy 34 trừ 15 bằng 19. Đó. Hoặc là 62 trừ 45 chẳng hạn vậy. Thì mượn đồ gì nó làm chúng ta cũng ra kết quả, nhưng riêng đối với số 5 và đây là phép tính trừ là chúng ta cứ cộng vào luôn. 5 cộng 2 bằng 7. Trả 1 bên đây. Trả 1, 6 trừ 5 còn 1. Như vậy 62 trừ 45 bằng 17. Hoặc là 81 trừ 65. Khỏi mượn, khỏi tính gì hết, cứ để đây số 6 rồi trả đây 1. 8 trừ 7 bằng 1. Rồi, đó là phép trừ con số 5 các bạn. Và cuối cùng, sẵn nằm trong cái mẹo học toán trừ thì hôm nay tổng hợp luôn một cái dạng đặc biệt nữa là các cái phép tính trừ cho con số 9. Đó, ví dụ chúng ta có 37 chẳng hạn, rồi trừ cho 19 thì cứ lấy ở trên này nè, con số trên này nè, cộng 1. Tức là 7 thì ở đây thành 8. Rồi trả bên đây 1. 3 trừ 2 bằng 1. Đó. Ví dụ như 42 trừ 29. Trước mắt chúng ta cứ ghi ở đây là số 3, lấy số 2 trên 1, trả bên đây 1. 4 trừ 3 bằng 1. Đó là đơn giản vậy. Trường hợp đặc biệt với số 9 này vậy. Hoặc là 35 trừ 19, ví dụ vậy. Thì con đầu tiên sẽ có là con 6. 5 cộng 1 bằng 6. Trả 1. 3 trừ 2 bằng 1. Rồi, thì hôm nay Kinh Mèo Hay xin phép trao đổi một số các cái mẹo, các cái phương pháp giúp cho các em, các cháu học sinh học và làm các phép tính trừ cho nó thuận lợi. Và video hôm nay xin phép kết thúc ở đây. Cảm ơn các anh chị và các bạn đã theo dõi và ủng hộ Kinh Mèo Hay trong thời gian qua. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong video lần sau. Bye bye.